Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thay dây cao áp tại nhà với những dụng cụ rất là đơn giản thôi. Không cần nhiều, có thể mình chỉ cần bỏ ra mấy phút là mình đã thay được một bộ dây cao áp của dòng xe 4 chỗ. Đây ví dụ như con này là con i10 Grand, máy 1.2. Đây, toàn bộ những cái dụng cụ nó rất đơn giản, nó không cái gì mà cần phải quan trọng lắm đâu. Chỉ cần một cái kìm đi. Đây dùng hai cái T10 và T12 thế thôi. Còn đây là bộ dây của nó này. Thì sau đó là tôi thay cho các bạn xem. Thì trước tiên là mình phải nhấc cái hộp gió này ra này. Nhấc cái hộp gió này ra rồi xong mình thay. Mình tháo được. Sau đó là mình tháo cái này. Dùng T10 mình tháo con ốc này. Cái cô lê ra. Mình T10 mình tháo này ra. Tháo con ốc 6 này ra này. Mình nhấc cái hộp gió này mình đưa ra ngoài. Thì sau đấy thì mình sẽ xác định từng máy một. Rút máy một đầu tiên này. Đấy, mình cứ lần lượt tháo từng cái một. Đây máy 1 đúng không? Mình tháo ra trước thì mình nắp luôn, bởi vì cái này là nó thoáng thì nó dễ. Đây máy số 1 này. Đó, mình tháo lần lượt máy số 2 đây. Đây là mình làm theo kiểu là mình không nhớ. Còn nếu mà nhớ thứ tự nổ từng máy một thì mình tháo hết ra xong mình nắp một lúc vào cũng được mà, cũng dễ thôi. Sau này là rút máy số 3. Cái này là mình phải cắm chặt, nếu không cắm chặt mà đi ví dụ như nước nó hơi té vào là cũng dễ bị cái tình trạng bỏ máy. Ví dụ kể cả rửa máy là phải dùng cái miếng bịt cái khu này lại. Sau khi rửa xong lại phải tháo từng cái bắt đầu vệ sinh lại. Những cái này là rất quan trọng, nước nó vào cái nó lổ là nó bị bỏ máy ngay. Sau khi thay xong rồi là ta lại chụp vào thôi, nhanh gọn nhẹ. Đấy, thay có mấy phút thôi. Tôi vừa hướng dẫn các bạn thay bộ dây cao áp cho con xe Grand i10. Trường hợp những cái dây cao áp này thực ra nếu mà định kỳ ấy, thì mình chạy tầm khoảng 4 vạn 5 vạn thì mình phải thay. Nhưng mà ở Việt Nam mình là cứ chạy đến lúc nào mà nó vẫn có vấn đề dậm giật thì bắt đầu mình mới thay. Đấy, nhưng mà đúng tiêu chuẩn là phải chạy tầm khoảng 4 5 vạn. Rồi bác khởi động đi. Máy lổ đứng im phát, chạy là vút vụt. Tôi là Trần Thái, thợ sửa ô tô và mua bán phụ tùng ô tô. Nếu các bạn muốn tìm hiểu sâu về ô tô, sửa chữa ô tô thì có thể đăng ký kênh YouTube của tôi hoặc vào group thợ sửa ô tô. Link tôi đây là phần mô tả.